là Trương Chất Chơi đây. Dành cho những bạn mà chưa biết ý, thì tôi đã từng tăng cân, giảm cân, rồi lại tăng cân và lại giảm cân, rồi lại giảm nữa. Và đây là tôi của hiện tại. Đã quay trở lại với channel của mình. Hôm nay mình sẽ lấy món gà heo thì vì mình thích ăn gà rán heo thì. Cái mắt lộn, mắt con mắt long lanh. Đầu tiên thì tôi xin phép khẳng định tôi không phải là nhà tư vấn thực phẩm hay là chuyên gia dinh dưỡng gì cả. Bởi vì mỗi người có một cơ địa khác nhau, nên tôi làm video này với mục đích kể về quá trình tôi thay đổi quan điểm về cách nhìn nhận bản thân, yêu bản thân hơn, ăn uống vẫn thoải mái, ăn những thứ mình thích mà không bao giờ cảm thấy bị tội lỗi sau khi ăn, và tập luyện một cách hiệu quả. Sự tích là ngày xưa tôi từng bị đau dạ dày, và thế là tôi không thể nào béo được. Cứ như kiểu là đang bị suy dinh dưỡng ấy, đúng kiểu không hấp thụ được mà ngày nào cũng ăn một tô cơm to đùng nhưng mà không thể béo được ấy. Thế rồi bùng phát một ngày tự dưng đi Trung Quốc, thế là phụ huynh mua cho một cái thuốc mà uống xong khỏi luôn đau dạ dày. Cứ thế là mỗi năm tôi tăng 10 cân, bởi vì giờ người hấp thụ được rồi nhưng mà vẫn giữ nguyên cái mức ăn như thế. Trông thì tròn hơn so với các bạn nhá. Sau cái răng cửa của tôi các bạn ạ, cái răng cửa của tôi nó tách ra, nó cứ tách ra to đùng ấy. Nói chung là tôi cũng trải qua cái giai đoạn mà xấu trường kỳ ấy, nên là để đạt được cái mức mà yêu bản thân và tự tin như bây giờ thì nó cũng là một quá trình rất dài. Thôi tí kể tiếp nhá, bây giờ vào tập luôn này. Bình thường một buổi tập tôi sẽ tập khoảng 3 tiếng, thì dành 2 tiếng cho gym và 1 tiếng còn lại cho cardio. Cardio có thể là vào lớp kiểu đấm hoặc là đi bộ leo dốc 30 phút. Nhưng mà nhất định trước khi tập thì phải đi bộ tí 10 phút cho người nóng lên nha. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu đến với bài tập đầu tiên. Để cho cái mông nó bự bự ra thì đó chính là bài hip thút. Điều đầu tiên tôi nghĩ các bạn nên làm ấy thì là các bạn hãy lên TikTok, các bạn tra tên những bài tập này, sau đấy xem thật nhiều video vào, chỉnh cho đúng form vào. Nhất định là không cần phải tập tạ nặng nhá. Bởi vì tôi tập bài này cũng rất là lâu rồi, tôi tập được 1 năm rồi. Nếu mà các bạn mới tập thì các bạn nên dùng thanh đòn thôi. Chỉ lấy thanh đòn thôi, không cần cho tạ vào. Và sau đấy dần dần cứ tăng mức tạ lên, kiểu ban đầu thì là mỗi bên 5 cân hoặc có thể mỗi bên 2,5 cân. Và lưu ý này, để tránh đau lưng ấy thì khi mà lên tạ nặng ấy thì phải tập lên, nghỉ, chứ không phải cứ tập lên nhá. Các bạn cứ xem chú thích trong video là hiểu. Và bài tập tiếp theo, bài deadlift. Bài này thì 3 set ban đầu tôi sẽ tập tạ nhẹ, và 3 set sau rồi tôi tập tạ nặng và tôi dồn hết kiểu lực vào trong cái set đấy. Nói chung là các bạn cứ tin ở tôi, các bạn cứ tập theo tôi đi, là mông các bạn to đùng nhưng mà chân các bạn bé tí. Đấy là người khác nói thế, chứ còn tôi ấy, thì tôi xin đảm bảo là chân vẫn là to. Các bạn nhìn chân tôi là các bạn hiểu. Nhưng mà những cái bài tập này nó sẽ hạn chế ăn vào phần chân hơn, và nó sẽ chủ yếu là ăn vào phần đít và phần đùi sau. Bởi vì sáng ngủ dậy tôi cũng thấy đau đít với đùi sau, chứ tôi có bao giờ thấy đau cả chân quái đâu. Chứ còn tôi nói thật đấy, mấy cái kiểu mà những cái bài tập mà cho mông bạn to nhưng mà chân bạn bé, những cái bài đấy là những cái bài xạo, quá xạo luôn thật sự. Chứ bây giờ cái gì cũng muốn mông to mà muốn lại chân còn phải bé như siêu mẫu, khó quá các bạn ạ. Thôi mình cũng lựa sức mình thôi, mình cứ tập sao mình tự thấy mình đẹp được rồi. Đùi to tí cũng đẹp mà đùi to hơi bị yêu ấy. Thật ra bình thường tôi cũng chả tập bụng đâu. Tôi nghĩ là tôi 2 tuần tôi mới tập bụng một lần ấy. Muốn giảm bụng ấy thì phải giảm toàn thân, kiểu là tập cardio để cho nó giảm mỡ cả người. Nếu các bạn cứ nghĩ là tao phải tập gym để giảm mỡ bụng, tao phải nhất định phải tập nhiều bài bụng à, ngày nào tao cũng tập bụng vào, thì bụng các bạn chỉ to lên thôi. Bởi vì cái lớp mỡ dày đằng trước nó chưa được giảm thì đã đắp lên một cái lớp cơ lên rồi, nên nó cứ to hơn. Nói chung là đừng cố chăm vào là tao tập gym vì mục đích là tay tao phải bé đi, tao tập gym vì mục đích là chân tao phải bé đi hay cái gì cả. Là mình tập cho khỏe, mình tập vì mình muốn đẹp, và mình sẽ tập đều toàn thân, cả thân trên cả thân dưới, không chú trọng quá vào một phần nào cả. Thì như thế mình mới tập với một tâm trạng thoải mái được. Để mà nói về phần ăn uống ấy, mình không thể nào ăn khổ được, mình không thể nào ăn ức gà luộc, rau luộc, mình không thể nào ăn như thế được. Mình phải chế biến, mình là thịt là mình phải ướp, mình phải ướp đẫm sốt vào, mình phải ăn ngon mình mới tập được. Và để tập khỏe thì mình phải ăn nhiều. Bim heo thì thực ra là không nên ăn đâu nha mọi người, nhưng mà mình hay ăn đồ linh tinh lắm. Ăn thôi xong mai tập sau. Mình vẫn ăn đường, ăn tinh bột và dầu ăn như bình thường, thì giảm bớt một chút. Tại sao bao lâu nay mình không biết là nho Úc ngon. Mình bảo mà mình tăng cân và giảm cân chắc phải 4-5 lần rồi, nên là mình làm đủ mọi cách rồi. Ngày xưa mình có giảm bớt tinh bột, có giảm bớt đường, có giảm bớt dầu ăn, nhưng mà những cái lúc đấy mình cảm giác chung mình không xinh xắn đáng yêu bằng bây giờ. Và mình rút ra được là ấy, khi mà mình ăn uống quá nghiêm khắc ấy,
thì cái việc giảm cân của mình nó sẽ không được lâu, bởi vì mình cứ phải ăn khổ như vị khách đến nhà. Cookie no sugar nha, mình mua được ở Coles. Sugar không được ăn ngon thì đồng nghĩa là mình rất là hay thèm ăn, và như thế là mình cực kỳ dễ nản trong việc giảm cân. Mình cảm thấy nó như một cái cực hình ấy. Mỗi lần đi tập cũng như thế. Để mà tập khỏe ấy, thì các bạn phải ăn nhiều. Như thế thì mình vừa giảm cân, vừa được ăn những thứ mình thích và vừa sống vui. Phải đi bộ trước tập nữa, bởi vì bọn mình đi bộ 30 phút rồi. Chúng ta cùng đến với buổi tập thân trên. Có đứa nào ở đây còn nghĩ là ấy, con gái tập thân trên ý thì trông vừa đô vừa thô vừa xấu không? Ra đây nói chuyện với tao nghe chua. Mình tập thân trên ý, khi mà mình mặc váy body hở lưng ý, trông siêu đẹp luôn, siêu nét luôn. Bởi vì cái phần eo ấy, có cái phần võng eo, nó là cái phần cơ địa của mình rồi. Nếu mà mình không có võng eo thì mình có thể cải thiện việc đấy bằng cách mình tập thân trên. Thì thân trên mình to thì đồng nghĩa với việc tự dưng eo mình nó lại bé lại, và mông mình nó vẫn to. Ô kê chưa? Cho nên là các chị em hiện đại là không ngại tập thân trên. Không sao, cứ tập thân trên đi. Sau người yêu hay là chồng mà láo thì cứ thế mà đấm. Nghe rõ chưa các chị em? Nhớ lời mình dặn ấy, mới tập thì hãy cứ tập tạ nhẹ thôi, cứ để mức nhẹ thôi, đừng có cố quá. Và khi mà tập vào phần nào thì hãy cố gắng nghĩ đến cái phần cơ đấy, cảm nhận cái phần cơ đấy. Ví dụ như là mình tập vào chỗ phần nách đi, phần lát đi, thì mình cứ nghĩ là lát ơi lát à. Các bạn hiểu không? Không quan trọng là mức tạ như thế nào, quan trọng là phải đúng form. Nên là khi mà mới đi ra phòng tập ấy thì đừng có ngại. Không ai quan tâm, không ai để ý đến bạn đâu, không ai nhìn bạn đâu, kể cả bạn không biết tập, không một vấn đề gì cả. Cứ tập tạ nhẹ thôi, quan trọng là phải vào đúng chỗ đấy và đau đúng chỗ đấy, chứ không được tập sai. Xong rồi hôm nay tập lưng xong lại đau vào vai. Ôi ôi, biết là nhiều người có tâm lý ngại mà. Mình cũng có tâm lý ngại, ngày xưa mình cũng từng như thế, đến cả bây giờ mình vẫn còn hơi ngại. Các bạn mà cảm thấy ngại thì mình xin kể cho các bạn một câu chuyện mà chắc chắn là các bạn ngại thay cho mình. Là ngày xưa mình đi tập, mình lỡ bạch một phát trước máy anh PT, bởi vì sáng hôm đấy mình ăn củ khoai lang. Thế là tự dưng sáng đi tập xong rồi đang tập cái bài tay sau, khi mà đẩy một phát thì kèm theo một cái tiếng bạch. Thế là anh ấy nhìn mình, xong anh bảo tiếng gì đấy. Nếu cái xảy ra cái đây 6 năm rồi, bây giờ mình vẫn nhớ. Điều quan trọng nhất khi đi tập đó chính là phải có kỷ luật. Và có kỷ luật nhưng mà chúng ta vẫn phải ăn ngon. Thực ra ấy, cái lý do to lớn nhất mà mình đi tập ấy là để mình có thể ăn được nhiều. Mình có thể ăn thoải mái mà mình không phải nghĩ cái gì nữa. Bên cạnh đó là cũng để cho mình đẹp nữa. Nào, giờ chúng ta đến với chuyên mục Story Time. Chuyện rằng ngày xưa ấy, thời mình đi học ấy, mình không có một cái mảnh tình nào vắt vai thật sự luôn. Bởi vì ngày xưa ấy, trong mắt mọi người mình cũng có vẻ là xấu. Ok, xấu. Bởi vì là răng thưa này, răng lỗ to này, và người là hơi tròn. Hồi cấp 2 thì mình có thích một bạn giai, và bạn giai đó cũng thích mình. Sau đấy thì là cũng yêu nhau. Và yêu nhau được khoảng 10 tiếng thì hôm sau đến lớp, khứa bạn thân của bạn đó nhìn mình xong kiểu: mày yêu con này á? Thế là xong rồi tan học về nhà bạn ấy nhắn cho mình một cái tin: mình có vẻ không hợp nhau đâu em ạ. Thế là hiểu luôn con người rồi. Kiểu ngày xưa thấy các bạn nữ hay bạn này bạn kia thích, xong mình ấy chả ai thèm thích mình. Ủa? Do mình à? Chả biết. Hồi đấy còn quá bé để mà nhận thức được cái việc đấy thật sự. Nhưng mà một cái vấn đề ở đây là ấy, cân nặng của mình nó cứ tăng dần đều. Mỗi cái lần mà mình trải qua một kỳ thi gì đấy quan trọng như kiểu là cấp 3 hay đại học thì là mình lại sẽ tăng một đống cân, và cái số cân đỉnh điểm của mình là 68 cân. Vì mình cao 1m62 luôn nên 68 cân với mình hồi đấy nó cũng khá là kinh khủng. Rồi thì lên cấp 3, trong cái lớp học thêm của mình có một bạn nam, và bạn nam đấy ấy, bạn ấy thường xuyên gọi mình là hai quả tạ, bởi vì đùi mình nó to. Bẵng đi một thời gian khi mà mình lên đại học rồi thì lúc đấy mình cũng đã giảm cân được rồi. Mình cũng đã giảm cân khá rồi đấy. Nhưng mà mình vẫn biết được một cái tin là bạn ấy vẫn trêu đùa về ngoại hình của mình. Đợt đấy thì mình đi biển, thế là mình đăng một cái ảnh mình mặc bikini trông rất là dễ thương, trông rất là cute thôi. Nhưng mà bạn ấy cũng gửi đi gửi lại, xong bạn ấy bảo là như này mà cũng dám đăng, xong rồi như kiểu giò heo cái gì đấy. Ôi thật sự luôn, cái miệng lưỡi thế luôn. Bây giờ mà gặp được mình bẻ răng nó ra thật sự. Bạn biết mà, thời đại này rồi ấy, những cái người mà có cái tư tưởng hèn, đi chê bai hay miệt thị ngoại hình người khác ấy thì không bao giờ khá lên được đâu. Mình nói thế bởi vì mình biết là có khi bây giờ nó đang xem cái video này. Mình hơi ác mồm tí, mong các bạn thông cảm, bởi các bạn biết mình mỏ hỗn sẵn rồi mà nha. Cái đứa bạn thân mình ấy, ngày xưa nó hãm lắm mọi người ơi. Ngày xưa ấy, hồi cấp 3 ấy, khi mà mình đang nhắn tin nói chuyện bình thường trong nhóm ấy, thì tự dưng nó nhắn cho mình là đừng có con sumo.
Ôi dồi ôi, hôm đấy mình khóc bù lu bù loa lên. Thế là mẹ mình mới cho mình đi tập gym. Thế là mình tập gym từ lúc năm lớp 10 đó các bạn ạ. Kể cả là gần đây nhất ý, mình bắt đầu tăng cân lại là có một đợt thì mình có 55 cân thôi. Và bây giờ hiện tại thì mình đang là khoảng 61 cân. Thì bởi vì cái hồi mà mình còn ở Việt Nam ấy thì mình đi du lịch quá nhiều. Mình cứ đi chơi này kia. Thế là mình ăn một đống nhưng mà mình lại lười tập. Thế là mình cũng lên cân, đó là điều hiển nhiên rồi. Kiểu một số người ở trong phòng tập của mình ấy, mình tập đấy lâu nên là cũng mọi người cũng biết. Mọi người kiểu bảo là dạo này trông tăng cân rõ luôn. Xong rồi mọi người đi ra, mọi người hỏi là tăng cân là có phải tăng cân không? Xong rồi nhìn tăng đấy phải tăng 3-4 cân. Xong rồi kiểu bàn tán với nhau ấy. Mình cũng buồn, thế xong mình nói chuyện với cả một anh PT. Xong anh ấy bảo là kệ mọi người đi, không cần phải quan tâm làm gì cả. Mày vẫn là đẹp, mày vẫn rất là đẹp. Mày không phải quan tâm đến mọi người làm gì cả. Miễn là khi mà mày nhìn trước gương mày vẫn cảm thấy mày đẹp và mày yêu bản thân mày là được rồi. Vậy nên mọi người ơi, mình cũng đang tập cách yêu bản thân mình hàng ngày. Và mọi người ơi, không quan trọng là mọi người thực sự là mọi người bao nhiêu cân hay là trông mọi người như nào. Quan trọng là mọi người cảm thấy mình khỏe, mình đẹp và mọi người yêu bản thân. Và mình ăn uống và tập luyện một cách thoải mái và không quá là phải áp đặt lên bản thân theo một hình mẫu nào cả. Bởi vì cơ địa mỗi người khác nhau mà. Trông họ có thể đẹp như thế nhưng mà người mình hoạt động theo kiểu khác. Mình không thể nào 100% giống họ được, nhưng mà mình có thể là phiên bản tốt nhất của mình. Ok, xưa mình cũng thấy cái việc tập luyện nó là một cực hình. Mình rất là mệt mỏi và mình không có hứng thú hay gì là để đi tập cả. Nhưng bây giờ nó là nằm vào luôn là một thói quen của mình. Nên là một tuần mình cũng cố gắng mình đi tập 4-5 buổi. Mình cũng đã từng nghĩ mình sẽ sử dụng thuốc giảm cân. Mình kiểu nhìn trong gương xong mình kiểu khóc, xong mình kiểu cảm thấy xong mình ấy trông như thế này nhỉ. Mình chỉ muốn giảm cân cho thật nhanh, còn giảm 10 cân đi. Nhưng mà không, giảm cân một cách healthy, hiệu quả. Và bên cạnh đó, cái phần sức khỏe tinh thần của mình cũng phải khỏe nữa. Thì mình không nên quá hành hạ hay áp bản thân nha. Vậy nên mình mới quyết là mỗi lần mà mình tăng cân hay giảm cân thì mình sẽ chọn một cái phương pháp ăn uống khác nhau. Có thể là ngày xưa mình ăn ít hơn bây giờ. Ngày xưa thì mình lựa chọn là ăn bánh mì đen này, gạo lứt này, ăn hạt quinoa, ăn yến mạch vào bữa tối. Bữa trưa thì mình vẫn ăn cà chua đấy, thoải mái. Mình hiếm khi nào có một cái đợt mà mình ăn uống nó quá nghiêm ngặt. Bây giờ thì mình cứ chọn là mình cứ ăn tất cả những thứ mình thích đi. Mình cứ ăn thoải mái thôi. Rồi sau đấy mình sẽ tập sau. Mọi người hãy cố gắng học cách lắng nghe bản thân mình nhé. Mọi người hãy thử nhiều phương pháp ăn uống vào. Có rất nhiều phương pháp ăn kiêng khác nhau mà. Mọi người có thể thử nhiều phương pháp khác nhau. Nhưng mà không cần thiết phải chọn những cái phương pháp mà nó quá là nghiêm ngặt, như kiểu là chỉ ăn đồ luộc, không đường, ít muối. Mình là bản chất là một đứa ăn mặn nên là mình luôn ăn nhiều gia vị. Mình luôn chấm rất nhiều sốt và mình cho cái gì cũng phải rất nhiều sốt. Nhưng mà mình vẫn có thể giảm cân được. Nên các bạn sẽ làm được rồi. Update cho mọi người thêm về cuộc sống của mình tại Úc. Thì hôm nay mình đi lướt sóng này. Thật sự ấy, lần đầu tiên mà mình đi bơi xuống biển một cách nghiêm túc như vậy. Bởi vì bình thường mình chỉ bơi ở bể bơi thôi. Mình có đi biển Nha Trang, Đà Nẵng hay gì mình cũng chỉ bơi ở bể bơi thôi. Và đây là lần đầu tiên mà chân mình nó không thể chạm được xuống mặt nước. Giống như kiểu là bước ra khỏi vùng an toàn ấy. Và thật sự cái trải nghiệm lướt sóng này nó thật sự rất là vui. Cái lướt sóng này đúng kiểu trước một hôm thôi ấy. Tự dưng hôm đấy nghĩ là chán có nên thử không nhỉ. Bởi vì mình thấy cái đấy nó cũng khá là mạo hiểm ấy. Mình chưa bao giờ mình thử bơi ở biển Việt Nam chứ nói gì là đi sang Úc xong lại có lướt sóng. Rất là may là mình đã đi cái buổi hôm đấy. Trong cái video lần trước ấy thì mình bảo là mình ngại kết bạn, nhưng mà trong cái video này mình tiến bộ hơn rồi nha các bạn. Mình đi mấy cái sự kiện của trường ấy, thế là mình làm quen được thêm với vài người bạn nước ngoài nữa. Mà các bạn cực kỳ dễ thương luôn ấy. Làm quen với các bạn nước ngoài thì mình vừa được luyện tập tiếng Anh này, xong rồi mình vừa hiểu thêm về nhiều văn hóa mà trước đấy mình chưa bao giờ biết đến hay chưa bao giờ được nghe đến ấy. Bên cạnh đấy thì ở bên này mình cũng có gặp thêm nhiều người bạn người Việt nữa rồi, nên là mọi người có thể thấy trong clip này đã có một số nhân vật xuất hiện. Những người bạn bên này của mình ý, rất là nice, rất là giúp đỡ và support mình, cho nên là mình bớt cô đơn hơn rồi. Bên cạnh đấy thì cũng phải là cảm ơn bố mình, bởi vì bố mình luôn là gọi điện cho mình để canh mình đi ngủ mỗi tối. Kể cả là anh có đi chơi hay anh đi làm thì anh vẫn để máy như thế để gọi cho mình ấy, make sure là mình đi ngủ. Kể cả có một hôm mà mình dỗi, xong rồi bảo đừng có gọi cho em, xong vẫn bảo là anh phải nghe em ngáy về đánh rắm thì anh mới ngủ được. Nghe rất là cảm lạnh nhỉ các bạn nhỉ. Thật ra một phần để mà đi du học thì cũng là để mà mình có thể sống một mình, mà mình có thể sống độc lập mà. Nên là nhiều lúc mình vẫn sẽ phải làm nhiều thứ một mình thôi. Ví dụ như là đi những cái chuyến đi của trường này thì là mình cũng tự đăng ký một mình và mình đi thôi. Mình cũng có vẻ bắt đầu quen dần với việc kiểu làm mọi thứ một mình ấy. Tuần trước là mình có đi xem phim một mình. Lúc đấy thì mình đang ngồi thì có mấy cô Hàn Quốc, 3 cô Hàn Quốc đi ra.
cũng ngồi cạnh các qua người Hàn Quốc thì lại không biết nói tiếng Anh. Nhưng mà bởi vốn từ mình học ở trên những cái bộ phim Hàn Quốc mình xem, thế nên là mình hiểu là các cô có đang nói là trông mình iputa là xinh gái, với cả là nam cha chinku đâu là bạn trai đâu, xong rồi hỏi là đi một mình à. Cô cũng ngồi cười nói với mình, xong còn mời mình uống cà phê cực kỳ dễ thương. Nghĩa là mỗi lúc mà đi một mình là mình lại có những cái trải nghiệm thú vị khác nhau. Mình cũng đã quen dần với cuộc sống ở đây hơn rất nhiều rồi, không còn bỡ ngỡ, không còn lạc đường, không còn lạc tàu. À không, vẫn có, tuần trước vừa lạc xong. Tất nhiên vẫn có những cái kiếp nạn xảy ra, ví dụ như là cái đợt nghỉ lễ phục sinh thì lúc đấy mình ở nhà thôi. Thì có hôm là mình đang nằm trên giường thì mình muốn đi vệ sinh, thì mình chạy vẹt vắt ra ngoài thì cái cửa mình nó rình lại, xong nó khóa trong mà mình không mặc quần. Thế là xong rồi mình phải đi mò cái quần ướt sũng trong máy giặt. Xong mình đi, mình nhờ chủ nhà là gọi thợ đến để mở khóa cho mình cái đợt lễ phục sinh đấy. Thì có một hôm là mình có bài tập nên là sáng mình đến trường để mình làm bài. Thì sáng mình rất là hí hửng, mình thấy ở ngay chỗ đầu ngõ nhà mình thì nó có bán cái bánh mì thì heo quay Việt Nam ấy. Thế là mình hí hửng mình ra mình mua. Bình thường là mình ăn bánh mì hay mình ăn cái gì mình rất là thích Chinsu. Mình phải nói với các bạn là mình là một con nghiện Chinsu luôn. Mình ăn cái gì mình cũng cho Chinsu vào, đồ nước hay là đồ trộn hay là cái gì mình đều cho Chinsu vào. Xong rồi mình thấy nó ghi là chili thì mình nghĩ là chili là sốt, là tương ớt. Nhưng mà chili là ớt thật nha các bạn. Thế là xong rồi mình ăn được một hai miếng, mình gặm được 1-2 miếng xong mình phải bỏ đi. Mình đã cố gắng mình lấy hết ớt ra rồi nhưng mà mình không để nào mình ăn được vì nó quá cay, mình không chịu được. Thế xong mình bỏ rồi cái bánh mì đấy. Xong rồi cả ngày hôm đấy bụng mình đau, mồm mình gọi còn sưng. Chắc là chả ai nói điều này đâu, nhưng mà không biết mọi người có giống mình không. Ngày xưa ấy mình từng có một cái nick clone, một cái nick ảo. Xong kiểu mình follow những cái người mà mình không thích, hoặc những cái người mà mình quan tâm nhưng mà mình không sử dụng nick chính của mình để follow. Một ngày mình cứ lên check 1-2 lần ở trên cái nick đấy xem họ up story gì. Nhưng mà hiện bây giờ mình không dùng nick clone khoảng 1-2 năm rồi. Mình cũng chả biết là người mình quan tâm, về những cái người mình ghét hay gì xung quanh mình làm cái gì cả, bởi vì mình không còn dùng nữa. Và mình cảm thấy sự điều đấy nó rất là thoải mái luôn, kiểu bởi mình quá để ý quá đến những cái cuộc sống của người khác thì mình thành ra mình cứ bị nghĩ là sao mình không được như thế này, sao mình không được như thế kia. Thành ra từ khi mà mình bỏ nick clone mình thấy mình sống healthy hơn thật mọi người ạ. Mình bớt xấu tính đi, tuy là mỏ mình vẫn hỗn. Biết có thể cái điều đấy nó khá là khó cho một số bạn, nhưng mà các bạn cứ thử dần 1-2 ngày không lên check cái nick ấy nữa, và rồi cứ dần là bỏ hẳn. Mình không phải quan tâm đến cuộc sống của người khác làm gì mọi người ạ. Thôi cũng gần hết clip rồi, mình không nói năng dài dòng nữa. Thì túm lại là mình làm cái clip này vì có rất nhiều chị em nhắn tin cho mình và hỏi là muốn biết là bài tập của mình và muốn biết là mình ăn uống như thế nào. Có thể là mình không rep được tất cả mọi người một cách tận tình, nhưng mà mình mong là cái video này sẽ... Nó thích em à? Ai chả thích em, editor xinh gái, dễ thương. Em thì nó đáng yêu. Cho mọi người biết thật sự mình ăn uống và mình tập luyện như thế nào. Mong là mọi người luôn cảm thấy tự tin và yêu bản thân và yêu cơ thể của mình. Tập luyện một cách hiệu quả và không quá áp lực, cũng như không nên áp lực trong cái chuyện ăn uống. Như mọi người thấy đấy, nãy mình ăn salad còn bây giờ mình đi ăn gà rán. Cảm ơn mọi người đã xem hết clip. Bye.